Chương trình này được bảo trợ bởi Family Joy, tổ ấm y tế của mọi gia đình, 714 898 0765. Hi, welcome back to the OC Health and Education Show on Little Saigon TV. I'm your host, Julie Yip. Today on our show, we have HaiTrieu, a professor in sociology, but also the founder of TALKandMEND organization that is focused on helping the youth of America to maintain and preserve their mental health and wellness. Cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV đã theo dõi chương trình Kiến thức y khoa gia đình và xã hội. Hôm nay Julie Hiệp có thời gian nói chuyện với chị Nguyễn Thị HaiTrieu để tra về cái sức khỏe tâm thần của mỗi trẻ em. Trước phần quảng cáo, chúng tôi có thời gian gặp chị HaiTrieu, hiểu về cái công việc của chị, về thêm nữa là hiểu là lý do tại sao chị HaiTrieu tạo được cái chương trình TALKandMEND. Chị HaiTrieu, thank you so much for being on our show and giving us a quick introduction of who you are as a mother and as a person who has developed this program called TALKandMEND. Before the commercial break, we just had the opportunity to talk about your personal journey on the reason of why you developed this organization and this project, and also how it has helped you personally, and also your motherhood. Can you tell us a little bit and continue that conversation? Yes. So I hit depression after grief, and it would hit right during COVID. A friend of mine helped me to see some of the losses I had. I had lost my father. During COVID, I lost my freedom, just like everyone else. And I also, at the time, lost my identity as a professor because I took a break so that I wouldn't expose myself to COVID, because I am now a caretaker of an 81 years old woman. So I had a lot of losses during that time. And so I was trying so hard to be the perfect daughter, the perfect mom. And I just fell apart. A few months after I lost my dad, I just fell apart. And so the journey on TALKandMEND actually helped me personally. I was talking about mental health, mental well-being, getting rid of the stigma of of therapy. So it would be tough if I'm saying that stuff and I'm not doing it myself. Yeah. I hit it low and I'm just going to go do it. I'm going to go find a therapy. It was the best thing that happens. It really was. It's not just you sitting there talking about all your stuff. I learned so many skills that has helped us as a family and as a mom. For example, if I'm in a conflict with my kids, I've learned to say I feel. I taught my children how to say I feel instead of you make me do this, you make me feel like this, you do this. So it was a lot of techniques. Other things that I've learned is I'm a people pleaser, just learning that and learning how to say no. My therapist had to help me, teach me how to say no. So there's just so many things on the journey that I'm learning, even daily, every morning now with my 7th grader. As I'm driving to school with him, I tell him, what is our mantra today? What are we going to say? And just the reframing his head, I can do anything I set my mind to do. It's something I just learned, is when your thoughts drive your action. So if you perceive things this way, then you'll be able to accomplish it. If I perceive that no one likes me, I'll just stay in my room. If I stay in my room, it will reinforce the fact that no one likes me. So it's a vicious cycle. So many things I learned from therapy, I'm able to implement that as a mom. Cho các mấy bác lớn tuổi ngoài đó, HaiTrieu đó, sau khi HaiTrieu mất bố HaiTrieu 2020 đó, trước Covid đó, HaiTrieu cố gắng làm một người mẹ, một người con gái perfect, là không có gì sai, không có gì thiếu sót hết. HaiTrieu cố gắng để làm cho mẹ rất là vui vẻ, nhưng mà cố gắng hết sức rồi tới 11 giờ đêm nào HaiTrieu cũng khóc hết, tại vì bạn cảm mình hả? cố gắng quá. Julie hiểu không? Julie hình như cũng mất một người mẹ, cũng struggle với cái này rồi. Mình cố gắng quá, mình chịu không nổi. So nó tới một lúc nào HaiTrieu nói thôi bây giờ mình cũng phải đi therapy, chứ lúc nào HaiTrieu cũng cứ khóc hết á, nó mệt quá rồi. Trong lúc mà HaiTrieu đi bác sĩ tinh thần á, HaiTrieu học rất là nhiều skill để mà không có phải cho mình không, mà cho cả gia đình nữa. Tại bây giờ HaiTrieu có thể dạy mấy em trong nhà những cái skill mà HaiTrieu học trong therapy. Therapy không phải là mình ngồi đó mình nói cái này cái nọ, họ dạy mình những cái skills. Thiệt ra HaiTrieu khuyến khích á, mọi người
khuyến khích mọi người đi therapy để học mấy cái skill này. Tại vì những cái gì mình suy nghĩ á, nó quay lại, nó ảnh hưởng cái action của mình. Right? So mỗi buổi sáng bây giờ, even mấy đứa con HaiTrieu cố xài những cái skill này HaiTrieu học ở trong therapy. Sáng HaiTrieu nói với con mình, con có thể làm mọi thứ được nếu mà con cố gắng, con có thể làm mọi thứ được nếu mà con cố gắng. So để mà cháu cố gắng trong trường, chứ còn nếu mà mình nghĩ cháu là út trong nhà, nếu mà cháu nghĩ là cháu không có bằng hai anh chị lớn á, cháu út của HaiTrieu không có muốn cố gắng nữa, nên những cái này nó ảnh hưởng mấy em. Nhưng mà HaiTrieu rất là mừng là mình đi therapy cho mình, mà mình học được những cái skill này, mình có thể dạy cho mấy em mình. And then that's my own journey on TALKandMEND and how it affected me, and I'm really happy and blessed for it. Like if I could, I'm going to go back for more therapy so I can get more psychoeducation. It's such a learning process, Julie. Well, thank you, chị HaiTrieu, for being so open and so honest about your personal journey. As you and I know, in the Vietnamese community, we don't always talk about, the challenges. Many of us like to talk about how great we are and all of our accomplishments and all the degrees that we have. But I think, the reason why you and I are here today is because we want to start this conversation in the Vietnamese community to understand that, when we are not feeling well, many of us are okay calling in sick. Or sometimes when someone is having a hangover after a Super Bowl party, they're okay with calling in sick. But when someone is struggling from a mental health, crisis, many of us feel so guilty. And we try to, put our best face forward and continue to go to work. And that's one thing that the reason I want to do this show is I want to remind everybody that it is okay not to be okay. But more importantly, it is okay to call in sick when you're not feeling mentally well. Afford yourself some time to take a little break. And, there are days where my son is not feeling well, and I would tell my husband, mommy and son are going to have a day out today, and we're going to call in sick. And my husband gets mad and says, oh, but he has homework to do. He's going to be behind in school. I said, but if he's not his best, he's not going to do well. And he's very emotional that day. So I think that's one thing about it is I really want to hit home with the, the community that this is a very important topic to us. Thưa quý vị khán giả của Little Saigon TV, hôm nay Julie Diệp có thời gian nói chuyện với chị Nguyễn Thị HaiTrieu. Chị Nguyễn Thị HaiTrieu là một người sáng lập ra cái chương trình là TALKandMEND. Mình là cái talk là nói chuyện, có thời gian nói chuyện. Mend là làm sao mình sửa cái khó khăn của mình làm sao mình giúp đỡ cho mình với giúp đỡ cho mọi người trong xung quanh. Julie hy vọng chương trình hôm nay khuyến khích cho quý vị khán giả của người Việt Nam của mình, trong cộng đồng Việt Nam của mình á, là chừng nào mình không có khỏe, mình có căng thẳng quá, hay mình không có thấy mình có sức làm việc á, thì đừng có quê mình phải gọi trong văn phòng để cho mình nói ok bữa nay mình không đi làm được. Nếu mình bệnh thì mình luôn luôn mình gọi sếp mình nói bữa nay mình làm không được. Chừng nào có Julie cũng dẫn nên nói là cũng có nhiều người let's say có cái tiệc Super Bowl, uống bia uống rượu nhiều quá mà bị say và ngày mai cái nhức đầu, thì họ cũng gọi cho văn phòng và nói là ok I can't go to work today, không có đi làm được. Mà tại sao quý vị chừng nào quý vị có căng thẳng quá, có rất nhiều bị mặc cảm, tại sao mình không có nên gọi trong văn phòng hay gọi cho sếp của mình nói là bữa nay mình không có khỏe, mình còn nghỉ một ngày. Thì Julie khuyên quý vị chừng nào quý vị không có khỏe hay mình thấy căng thẳng quá hay một cái gì mà Julie có nó kêu bằng exhaustion, giống như chị HaiTrieu nói, nhiều người mà làm việc trong nhà, cái người mẹ hay cái người sếp hay cái người làm việc gì đó, mình rất là căng thẳng, thỉnh thoảng mình cũng còn phải một ngày nghỉ. Sometimes còn bác sĩ viết toa nghỉ cả tuần cũng có. Thì quý vị chừng nào quý vị có thời gian đi bác sĩ tâm lý, bác sĩ tâm thần, mình thấy là không phải cái đây là mình yếu, mà tại là mình có sức mạnh, mình mới đòi hỏi cái sự giúp đỡ của mọi người. Chị HaiTrieu, thank you so much for allowing me to push this topic in our community and have this conversation with you, and most of all for you to be so honest and open with your personal journey. I learned so much through you too, that a lot of times when we do therapy, we get to share this project and all the lessons we learn with our children. So if you can answer briefly, because we're going to go to commercial break, but
what is that one message you want to deliver to the Vietnamese community? I just want to end the stigma surrounding mental illness, right? It's okay to say, I'm going to go therapy now. I got to go, right? It's okay. It's not a big deal. It's like going to any doctor. That's my one message. Nói tiếng Việt Nam, chào khuyến khích cho người Việt Nam của mình. Nếu mà HaiTrieu có thể nói một message là HaiTrieu mong là một ngày nào mình có thể nói bây giờ HaiTrieu phải đi nhá, tại vì mình phải đi bác sĩ tinh thần không có mắc cỡ gì về cái chuyện những cái bệnh tinh thần hết. Đó là cái mà mong ước của HaiTrieu. Thank you so much chị HaiTrieu. Cảm ơn quý vị khán giả của Little Saigon TV đã theo dõi chương trình Kiến thức y khoa gia đình và xã hội. Sau phần quảng cáo, chúng tôi sẽ tiếp tục nói chuyện với chị HaiTrieu để nói thêm về thông tin quan trọng đó là giữ cái sức khỏe tâm thần cho mọi trẻ em, and đó là cái bằng suicide prevention for our teenage. Cảm ơn quý vị.